Xin chào và chào mừng các bạn đã quay trở lại với phân tích game. Chúc các bạn có một năm mới sức khỏe và vui vẻ. Có rất nhiều bạn đã hỏi mình bí quyết làm sao để có thể phân tích game, và mình xin trả lời rằng phân tích đơn giản là việc sâu chuỗi một dãy các thông tin lại với nhau. May mắn rằng chúng ta đang ở thời đại của công nghệ và thông tin là một dạng tri thức không hề khó để kiếm. Điều thú vị là đa số các thông tin mà con người có thể hiểu được đều dễ dàng liên kết với nhau. Và càng có nhiều thông tin thì việc phân tích các vấn đề sẽ càng dễ và nhanh chóng. Mình sẽ làm một video cụ thể hơn về vấn đề này trong thời gian sau. Còn ở video này chúng ta sẽ thực hiện một bài tập cơ bản. Đó là phân tích một tựa game kinh dị được rất nhiều bạn yêu cầu, mang tên Don't Chat with Stranger. Và mình sẽ dùng tựa game này để cho các bạn thấy rằng truy tìm manh mối và liên kết các thông tin quan trọng như thế nào trong việc phân tích. Xuất hiện trên Steam vào ngày 6 tháng 1 năm 2017, Don't Chat with Stranger không phải là một tựa game đình đám hoặc gây cấn. Nói thẳng ra thì nó khá ngắn, nếu biết cách thì chỉ cần 15 phút là bạn có thể hoàn thành trò chơi. Và lý do duy nhất khiến trò chơi đáng để phân tích chính là việc sở hữu một cốt truyện mù mịt và cần được giải đáp. Trong game, chúng ta sẽ vào vai một người đàn ông vô tình nhận được tin nhắn từ một cô gái bí ẩn với mật danh là Lucy. Chúng ta sẽ phải lựa chọn các đoạn hội thoại để trả lời tin nhắn của Lucy, và cứ sau một chuỗi các lựa chọn, trò chơi sẽ dẫn bạn đến những ending khác nhau. Có rất nhiều lựa chọn và cũng có rất nhiều ending, đa số chúng đều là bad ending. Chúng kết thúc bằng việc nhân vật chính sẽ chết, và chỉ có duy nhất một chuỗi lựa chọn giúp ta có thể giữ mạng của nhân vật chính. Và đây cũng là good ending duy nhất để hoàn thành trò chơi. Bước đầu tiên của việc phân tích chính là tìm manh mối. Và manh mối là tất cả những chi tiết có thể nhìn thấy được. Manh mối càng nhiều thì ta sẽ càng dễ liên kết chúng. Còn trong trường hợp của trò chơi này, hiện tại thì mọi thứ vẫn khá khó hiểu do quá ít manh mối. Vì vậy chúng ta sẽ phải tìm thêm. Bắt đầu từ nhân vật chính. Theo quan sát thì anh ta không có điểm gì kỳ lạ. Vẻ ngoài thì có vẻ là một người đàn ông tuổi trung niên. Đám màn nhện bám trên trần nhà chứng tỏ đây là một ngôi nhà đá cũ. Qua chi tiết ga bị rò rỉ thì rõ ràng căn phòng mà chúng ta luôn được nhìn thấy trong trò chơi thực chất chỉ là một phần của căn nhà, và cánh cửa phía sau sẽ dẫn đến nhà bếp. Tiếp tục đến bức tranh được treo trong phòng. Khi nhìn vào bức tranh thì ta sẽ nhận ra đây là một người đàn ông, và chắc chắn đây không phải là nhân vật chính, do người trong tranh thì có râu, còn nhân vật chính như chúng ta thấy thì anh ta không để râu. Để ý một chút, ta sẽ cảm thấy khuôn mặt của người đàn ông trong bức tranh bị dư một vài pixel ở vị trí cổ áo. Có thể đó là cà vạt hoặc là một thứ gì đó màu trắng ngay vị trí cổ áo. Chi tiết này đã cho mình giả thuyết rằng người trong bức tranh này có thể là một linh mục, vì những linh mục thường có một chấm trắng ngay cổ áo, và vị linh mục này cũng rất có khả năng là cha của nhân vật chính. Vậy là chúng ta đã có các thông tin rằng nhân vật chính là một người theo đạo, sống một mình trong căn nhà cũ ngay giữa rừng. Anh nhận được tin nhắn của một cô gái tên Lucy vào đêm khuya, ngay khi anh ta đang ngủ. Và theo kinh nghiệm sau khi chơi thì Lucy là một hồn ma, đang tìm cách làm quen với nhân vật chính. Lúc này chúng ta sẽ đặt ra câu hỏi cho động cơ khiến bóng ma Lucy ám nhân vật chính là gì. Liên kết điều này với các thông tin về ma ám, ta sẽ suy ra được hai hướng. Hướng thứ nhất, dựa theo tấm bản đồ, có lẽ đơn giản là nhân vật chính là người duy nhất sống gần khu vực mà Lucy đã chết. Hướng thứ hai là cái chết của Lucy có liên quan đến nhân vật chính. Trong Good Ending, ta sẽ thấy nhân vật chính lấy xe chạy về hướng đông bắc, đến một ngôi nhà bỏ hoang, đồng thời chôn cất một cái xác. Rõ ràng đây là xác của Lucy, và nếu vị trí này là nơi cô ta chết, vậy có nghĩa là khi còn sống, Lucy chắc chắn phải có liên hệ gì đó với ngôi nhà hoang này. Có thể đây chính là nhà của Lucy. Nếu vậy tính ra Lucy là hàng xóm của nhân vật chính, nhưng nếu là hàng xóm thì nhân vật chính chắc chắn sẽ nhận ra Lucy. Nhưng kỳ lạ là trong các đoạn hội thoại không hề có manh mối gì về điều này. Mà đặc biệt hơn nữa là Lucy lại nói rằng cô ta đã từng gặp nhân vật chính trước đó. Trong một bad ending, có cảnh nhân vật chính tự sát và dòng chữ You Let Me bằng máu xuất hiện. Có vẻ như đây là bằng chứng xác định nhân vật chính chắc chắn là người gây ra cái chết của Lucy. Và dòng chữ You Let Me dịch sang tiếng Việt có nghĩa là anh đã bỏ tôi lại. Manh mối này là mình phải kiểm tra ngay chiếc xe của nhân vật chính và tìm thấy manh mối cho tất cả mọi chuyện. Nếu các bạn để ý thì trên chiếc xe có hai chấm màu đỏ kỳ lạ tại vị trí mui xe. Có vẻ đó là vết máu. Đồng thời liên kết với đoạn phim đầu game, chúng ta sẽ thấy một người đang lái xe trong cơn bão. Ta sẽ có kết luận rằng nhân vật mà chúng ta điều khiển chính là người đã chạy xe trong cơn bão, và cũng là người đã vô tình gây ra tai nạn chết người cho Lucy. Tại sao ở đây mình lại nói là vô tình? Vì rất có thể là ngay cả nhân vật chính cũng không biết rằng mình đã gây ra tai nạn. Chi tiết khẳng định điều này nằm trong một bad ending. Nhân vật chính ngồi lên giường, anh uống một nắm thuốc và đi ngủ.
Trong giấc mơ, anh nhớ lại lúc mình đang chạy xe trong cơn bão và vô tình đâm phải một con hươu. Nhưng nếu tôi chậm lại, thì trong một khoảnh khắc, tôi sẽ thấy có khuôn mặt của một người phụ nữ xuất hiện. Từ đó, ta có thể rút ra kết luận thứ mà nhân vật chính nhìn thấy trong cơn bão không phải là con hươu, mà chính là Lucy. Cái chết bất ngờ khiến Lucy trở thành oan hồn, đồng thời cô tìm cách báo thù nhân vật chính thông qua việc ám lấy anh ta bằng hành động nhắn tin vào giữa đêm. Sau khi kiểm tra Good Ending thì mình nhận ra để đạt được Good Ending, chúng ta phải lấy lòng Lucy thông qua việc lựa chọn các đoạn hội thoại. Nói cách khác, chúng ta phải khiến cho Lucy có tình cảm với nhân vật chính, từ đó mới có thể dẫn đến Good Ending. Chỉ cần khiến Lucy không thích hoặc tức giận, cô ta sẽ khiến nhân vật chính điên loạn đến mức tự sát, hoặc tệ hơn là nhận lấy cái chết đau đớn. Good Ending xảy ra cũng chính là thời khắc mà nhân vật chính nhận ra tội lỗi của mình và tìm cách chôn cất thân xác của Lucy. Và cũng chỉ có cách đó thì anh mới có thể thoát khỏi sự báo thù. Và đó là giả thuyết của phân tích game cho cốt truyện đằng sau từ game Don't Chat with Stranger. Có thể bạn sẽ thất vọng rằng video này rất ngắn, nhưng nếu các bạn đã chơi trò này rồi thì các bạn sẽ hiểu tại sao nó lại ngắn như vậy. Và hãy nhớ, những gì mình nói trong video chỉ là giả thuyết thôi. Đừng quên để lại một like, share và theo dõi phân tích game. Mình là Zino và chúng ta sẽ gặp lại nhau ở video sau nha.